Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chia tay đám người Tần Mục, quốc sư Duyên Khang đã lập tức trở lại phủ đệ của mình. Linh tính mách bảo có điều bất thường, ông không đi cửa chính mà phi thân qua tường rào. Cấm chế trong phủ vẫn còn nguyên vẹn, nhưng không gian lại yên tĩnh đến lạ kỳ. Ông cất tiếng gọi, Phúc Lão, Nguyên Thanh, nhưng đáp lại chỉ là sự im lặng. Quốc sư bước vào phòng khách, đập vào mắt ông là cảnh tượng đám gia nhân bị trói chồng chất lên nhau. Thê thảm nhất là tiểu độc vương phụ Nguyên Thanh, hắn bị lột sạch y phục, treo ngược lên xà nhà, đầu lưỡi bị kéo ra, buộc vào một thanh sắt nặng trịch. Quốc sư vung tay, kiếm quang lóe lên cắt đứt dây trói, giải cứu mọi người. Phụ Nguyên Thanh vừa xấu hổ vừa sợ hãi thốt lên: "Ta chẳng nhìn thấy gì cả thì đã bị phong ấn, muốn kêu cứu cũng không được." Đám gia nhân cũng run rẩy hoang mang, cứ ngỡ là ma quái lộng hành. Nghe vậy, quốc sư lắc đầu, ông biết không phải ma mà là do kẻ đột nhập có tốc độ quá nhanh, nhanh đến mức mắt thường không thể theo kịp. Ông đoán ngay ra kẻ đó đến để lấy lại cái chân của mình, và e rằng kho bảo vật cũng chẳng còn. Quả nhiên, số phong ấn nhà kho vẫn còn nguyên, nhưng bên trong đã trống rỗng. Tên gia hỏa kia đã dùng kỹ thuật huyễn ảnh vô hình, thâu thiên hoán nhật để xuyên qua phong ấn mà không phá vỡ nó. Bức tranh kiếm thần do Thái tử Thiên Đồ Quốc vẽ đã biến mất, thay vào đó là một dòng chữ nguệch ngoạc trên tường đầy vẻ khiêu khích, đại ý rằng chân ta lấy, bảo bối ta xin, giường ngươi ta ngủ, trà ngươi ta uống, ân oán coi như xong. Chưa hết bàng hoàng, quốc sư chạy vào phòng ngủ thì bị một mùi hôi thối xộc lên mũi. Tên quái đản kia đã đại tiện ngay trên giường của ông. Chạy sang thư phòng, ấm trà quý giá cũng bị biến thành bô chứa nước tiểu. Giận tím mặt, quốc sư ném hết đồ đạc ra ngoài cửa sổ, ra lệnh cho quản gia sắm sửa lại hết toàn bộ đồ trong phủ đệ. Nhưng bi kịch thật sự lúc này mới lộ diện, phủ quốc sư đã bị khoáng sạch sành xanh. Phúc Lão ngập ngừng báo cáo rằng bổng lộc đã tiêu hết vào việc hiếu hỉ, lễ lạt. Giờ đây, quốc sư đường đường là trụ của triều đình lại không còn một xu dính túi để đi viếng đám tang Trấn Bắc Vương. Trong nhà cũng không có đồ đạc giá trị để cầm cố, vì quốc sư sống đạm bạc, chỉ sưu tầm những thứ quái dị thì đã bị trộm sạch. Phe mượn bạn bè thì họ đang chinh chiến xa, phe đệ tử thì mất mặt, bán tranh tự vẽ thì không ai mua nếu không ký tên. Cuối cùng, quốc sư nhớ đến một người giàu có và hào phóng, ông quyết định đi vay tiền Tần Mục. Lúc này, Tần Mục vừa trở về sĩ tử cư thì ngửi thấy mùi thuốc nồng nặc. Trong sân nhà hắn chất đầy dược liệu quý giá và những vạc thuốc lớn. Đẩy cửa bước vào, hắn bất ngờ thấy hai người lớn nhà mình đang cười nói vui vẻ, tự nhiên như ở nhà vậy. Tần Mục dưng dưng xúc động thốt lên: "Mạ gia, Gia Què, các người đến thăm con sao?" Ông chú Què cười khẩy, thanh âm vang lên đáp: "Đừng tưởng bở, ai thèm thăm ngươi, ta đến để nhờ ngươi nối lại cái chân này thôi, tiện thể nối lại cánh tay cho lão Mã." Nói đoạn, ông lão khoe ngay cái chân vừa lấy lại được từ phủ quốc sư. Sau một hồi trêu chọc nhau về chuyện Tần Mục hay đái dầm hồi nhỏ khiến Tư bà cũng phải chán nản mang hắn đi bán, thì Tần Mục cũng ngượng ngùng chuyển chủ đề. Hắn bắt tay vào kiểm tra thương thế cho hai ông. Đúng lúc này, Hồ Linh Nhi báo tin quốc sư Duyên Khang đến. Tần Mục vội vàng đóng cửa, giấu hai vị trưởng bối rồi ra ngoài tiếp khách. Quốc sư đứng đó, vẻ mặt đầy ngượng ngùng, ấp úng mãi mới mở lời: "Tiến sĩ Thái học gia Tài Bạc Triệu, có thể cho mượn chút tiền hay không?" Tần Mục vừa buồn cười vừa ngạc nhiên, không ngờ quốc sư lại nghèo đến mức này. Hắn sai Hồ Linh Nhi lấy 1.000 đại phong tệ cho quốc sư mượn. Quốc sư cầm tiền, cảm nhận được luồng khí tức của cao thủ trong nhà Tần Mục nên ngỏ ý muốn vào, nhưng Tần Mục khéo léo từ chối. Quốc sư đành cảm tạ rồi ra về. Quay trở lại trong nhà, Tần Mục bắt tay vào chữa bệnh. Hắn dùng chu nhan cổ, một loại sâu độc ăn phần hoại tử, kết hợp với công pháp tạo hóa địa nguyên công để trồng một cây lê ngay giữa nhà trong nháy mắt. Những quả lê vàng óng chứa linh khí được dùng làm thuốc dẫn để hồi phục tay chân cho Mạ gia và người què. Sau khi hai ông lão chán trường rủ nhau đi chơi, Tần Mục ở lại một mình tu luyện. Khi hắn hóa thân thành hình dạng đầu người mình rắn của Trấn Tinh Quân, hắn nhìn thấy ảo ảnh một cánh cửa và cuốn sách với những ký tự lạ sau lưng mình. Đột nhiên, một giọng nói đầy ma tính vang lên trong đầu hắn: "Chớ suy nghĩ lung tung, đây là chữ viết của Udo." Thanh âm này dĩ nhiên là của Đô Thiên Ma Vương, hắn ta đích thị đang ký sinh trong tâm trí Tần Mục. Sau một hồi võng mồm qua lại, Đô Thiên Ma Vương dụ dỗ Tần Mục học ngôn ngữ Udo để đổi lấy việc Tần Mục triệu hồi con dân của hắn sang thế giới này. Mục Tạc dù trong lòng e sợ nhưng vẫn giữ được sự bình tĩnh và láu cá của một đứa trẻ lớn lên ở Tà Lão thôn. Hắn co kè mặc cả, đòi Ma Vương phải dậy trước hoặc lập lời thề. Kết quả là Đô Thiên Ma Vương vì muốn đạt được mục đích đã đồng ý lập minh ước dưới sự chứng giám của Thổ Bá. Hắn đọc minh ước bằng ma ngữ, cứ ngỡ rằng Tần Mục không hiểu, nhưng Tần Mục tinh danh đã giả vờ nghe không rõ, bắt hắn đọc đi đọc lại, rồi cuối cùng ép hắn dùng ngôn ngữ loại người để tuyên thệ. Khoảnh khắc lời thề được thốt ra, Tần Mục cảm nhận được sự hiện diện khủng khiếp của Thổ Bá ở dưới Hoàng Tuyền. Minh ước được xác lập. Đúng lúc này, Đô Thiên Ma Vương cười khoái trá, hắn ta tiết lộ rằng mình chỉ dùng một tia ý thức để thề, nên bản thể hắn chẳng sao cả. Nhưng mà Tần Mục cũng không vừa, hắn mỉm cười đáp: "Ta cũng chờ đường lui, ta định cứ gọi con dân ngươi sang thì tiêu diệt bớt một ít, vậy cũng đâu tính là vi phạm minh ước." Hai kẻ già đầu và trẻ danh nhìn nhau gườm gườm, nhận ra đối phương đều không dễ chơi. Cuối cùng cả hai thống nhất một phương án mới.
Tần Mục sẽ chế tạo một tượng gỗ để ma vương nhập vào, dạy ngôn ngữ Udo rồi tự mình triệu hồi ma quái. Đến đây thì cũng hết tập 68 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.